Xin chào các bạn. Iran được xem là một trong những quốc gia sở hữu nhiều tên lửa nhất, chỉ sau Trung Quốc. Nhưng điều khiến giới quân sự choáng váng không chỉ là số lượng tên lửa, mà là nơi Iran cất giữ chúng. Ẩn sâu dưới lòng đất của quốc gia Trung Đông này không chỉ là dầu mỡ, mà còn có những thành phố tên lửa khổng lồ. Những căn cứ này được xây dựng để đối phó với căng thẳng kéo dài với Mỹ và Israel. Chính vì thế, ngay cả những cuộc không kích gần đây, nhiều kho vũ khí chiến lược của Iran vẫn nằm an toàn dưới lòng đất. Trong khi đó, việc đáp trả bằng những đòn tấn công của Iran vào các kho vũ khí đã gây thiệt hại lớn cho Mỹ cùng đồng minh. Ngoài tên lửa, Iran còn sở hữu rất nhiều những loại vũ khí có sức mạnh khủng khiếp, mà theo các chuyên gia, nếu chiến tranh nổ ra, ngay cả Mỹ cũng có thể phải trả giá đắt. Trong video này, các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 10 vũ khí khủng nhất Iran đang có thể khiến Mỹ ôm hận. Tên lửa Fatah và Khorramshahr-4. Nếu có cơ hội bước vào tham quan thành phố tên lửa dưới lòng đất của Iran, bạn sẽ không khỏi choáng ngợp khi chứng kiến hàng nghìn quả tên lửa được xếp thành hàng dài, thẳng tắp và gọn gàng, chực chờ xúc kích nhằm vào mục tiêu. Trong số đó, Fatah được xem là một trong những vũ khí đáng sợ nhất. Đây là loại tên lửa siêu vượt âm có tốc độ cực lớn, có thể đạt tới Mach 17, tương đương hơn 20.000 km/h. Với tốc độ này, thời gian phản ứng của các hệ thống phòng thủ gần như bị rút ngắn tối đa. Ngoài ra, Fatah còn có khả năng cơ động, thay đổi hướng bay dạng zigzag, mà gần như không tên lửa nào làm được, khiến việc đánh chặn nó không bao giờ là dễ dàng. Chính vì vậy, nó được xem như mũi nhọn mở đường để Khorramshahr-4 tấn công. Khorramshahr-4 là loại tên lửa tầm trung, có khả năng mang đầu đạn nặng tới 2.000 kg. Với tải trọng đầu đạn như vậy, nó có thể xóa sổ một thành phố không còn một dấu vết. Tuy nhiên, cả Fatah lẫn Khorramshahr-4 đều được xem là vũ khí chiến lược mang tính răn đe. Việc triển khai hoặc sử dụng thực tế thường được kiểm soát rất chặt chẽ, bởi những hệ thống này không chỉ mang ý nghĩa quân sự mà còn liên quan trực tiếp đến cân bằng sức mạnh và vị thế chiến lược của Iran trên trường quốc tế. Tiêm kích Su-35. Trong chiến tranh Ukraine, Iran là một đồng minh nhiệt tình nhất của Nga, cung cấp cho Nga hàng nghìn UAV tấn công cảm tử Shahed-136. Và quan hệ thì có qua có lại, Nga cũng cung cấp cho Iran những vũ khí chiến lược nhất của mình. Nổi bật trong số đó là tiêm kích đa nhiệm Sukhoi Su-35 cùng máy bay huấn luyện chiến đấu Yakovlev Jak-130, loại chuyên dùng huấn luyện phi công thành sát thủ trên không. Su-35 được xem là một trong những chiến đấu cơ mạnh nhất của Nga hiện nay, với khả năng cực kỳ linh hoạt trên không. Trong các trận không chiến tầm gần, Su-35 được đánh giá rất cao bởi sự cơ động, cho phép nó thay đổi hướng bay nhanh và duy trì ưu thế trong các tình huống. Trong khi đó, đối thủ thường được nhắc đến của Su-35 là F-35 Lightning II của Mỹ. F-35 được thiết kế với khả năng tàng hình, cảm biến cực mạnh và chiến đấu từ khoảng cách xa. Nó có thể phát hiện mục tiêu và tấn công trước khi đối phương kịp nhận ra. Tuy Su-35 không tàng hình, nhưng khả năng cận chiến và nhào lộn của Su trong thực chiến thì F-35 phải xách dép. Theo bạn thì F-35 và Su-35 ai mạnh hơn? Theo các chuyên gia quân sự, Su-35 không chỉ là một chiếc máy bay, nó là khắc tinh của những huyền thoại Mỹ. Thành phố dưới lòng đất. Trong khi ở Việt Nam hay nhiều quốc gia khác, các robot đào hầm hiện đại chủ yếu được dùng để xây dựng metro xuyên núi và đường hầm giao thông, thì Iran lại áp dụng công nghệ đào hầm quy mô lớn để tạo ra mạng lưới căn cứ quân sự bí mật kéo dài hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn km. Những cơ sở này được thiết kế như một thành phố thực sự dưới lòng đất, với các kho chứa tên lửa, đường vận chuyển, bệ phóng và hệ thống điều khiển được giấu kín hoàn toàn khỏi vệ tinh trinh sát. Theo nhiều hình ảnh được công bố, các loại tên lửa đạn đạo được đặt thành hàng dài trong những đường hầm khổng lồ, sẵn sàng di chuyển ra bệ phóng bất cứ lúc nào. Trong số đó có cả Fatah hay Khorramshahr-4. Một số đường hầm được cho là nằm sâu tới khoảng 500 mét dưới lòng đất,
Với độ sâu như vậy, các căn cứ này có khả năng chống chịu được các loại bom xuyên bong ke mạnh nhất mà Mỹ từng phát triển. Điểm đáng sợ là các bệ phóng được giấu kín trong lòng đất và có thể mở ra bất ngờ. Khi ấy, những tên lửa vô hình từ đất chui ra găm thẳng vào các căn cứ của Mỹ ở Israel. Điều này khiến việc phát hiện và vô hiệu hóa các bệ phóng trở nên cực kỳ khó khăn, kể cả với những quốc gia có hệ thống trinh sát hiện đại như Mỹ hay Israel. Và những thành phố vũ khí dưới lòng đất như thế này, trên thế giới chưa có quốc gia nào sở hữu, trừ Iran. Xe tăng Kara. Có thể như bạn nghĩ, việc Nga và Mỹ sở hữu T-14 Armata và M1A2 Abrams thì đây chính là hai quốc gia có lực lượng thiết giáp mạnh nhất. Nhưng thực sự Iran mới là gã đồ tể. Bằng một cách thần kỳ, Iran đã sản xuất Kara bằng cách nhào nặn hai chiến mã T-90MS của Nga và M1 Abrams của Mỹ thành sản phẩm nội địa và sản xuất hàng loạt, khiến các chuyên gia vũ khí cũng phải mắt chữ O, miệng chữ A. Về hỏa lực, Kara được trang bị pháo nòng trơn 125mm, loại pháo phổ biến trên các xe tăng hiện đại. Pháo này không chỉ bắn được đạn xuyên giáp thông thường, mà còn có khả năng phóng tên lửa chống tăng dẫn đường bằng laser thông qua nòng pháo. Xe tăng còn tích hợp hệ thống điều khiển hỏa lực quang điện tử, máy tính đạn đạo và thiết bị đo xa laser, giúp kíp lái có thể tấn công mục tiêu chính xác cả ban ngày lẫn ban đêm, kể cả khi mục tiêu đang di chuyển. Về phòng vệ, Kara được trang bị giáp phản ứng nổ thế hệ mới phủ trên tháp pháo và thân xe nhằm tăng khả năng chống đạn chống tăng. Ngoài ra, một số phiên bản còn có hệ thống bảo vệ chủ động, có thể gây nhiễu hoặc đánh lừa các tên lửa dẫn đường của đối phương. Kara được đánh giá mạnh hơn T-90 của Nga và trâu bò hơn M1A2 Abrams của Mỹ. Nếu muốn biết Kara mạnh thế nào thì bạn nên hỏi Israel, vì Israel là quốc gia bị hành nhiều nhất. Và theo tình báo của Mỹ, Iran có đội quân xe tăng hơn 3.000 chiếc, 76.000 chiếc bọc thép hạng nhẹ kháng mìn. Nếu đem dàn này ra vả nhau trực diện thì với 1.300 xe bọc thép, Israel nếu không có Mỹ thì không khác gì trứng chọi đá. Drone tự sát. Nếu bạn nhìn hai drone tự sát này, Shahed-136 của Iran và drone Lucas của Mỹ, thì bạn sẽ không phân biệt được sự khác nhau giữa chúng. Và có thể bạn không tin, nhưng drone Lucas của Mỹ là một bản copy từ Shahed-136 của Iran. Iran nổi tiếng là quốc gia phát triển mạnh nhất thế giới về drone tự sát, và Shahed-136 là một trong những drone tự sát đáng sợ nhất khi mang theo đầu đạn nổ mảnh nặng 30 đến 50 kg. Nó có thể tập kích mục tiêu ở khoảng cách tối đa 2.500 km, tốc độ bay 185 km/h và trần bay khoảng 4 km. Mỗi chiếc Shahed-136 có chi phí sản xuất khoảng 20.000 đô. Với giá thành rẻ nên Iran đã trang bị hơn 80.000 chiếc trong các thành phố dưới lòng đất. Trong khi đó, để hạ một chiếc drone của Iran, thì Mỹ và các đồng minh phải mất một quả tên lửa đánh chặn đất gấp 30 lần. Và với số lượng drone tự sát nhiều kinh vậy, nếu Iran tập trung tấn công thì bất cứ vòm sắt nào cũng không đủ hỏa lực để đánh chặn. Và thực chất, chiến tranh là cuộc chiến đốt tiền. Việc vũ khí rẻ nhưng hiệu quả sẽ chiếm ưu thế trên chiến trường. Và Iran xem Shahed-136 là một quân tốt. Nó khiến các vòm sắt ở Mỹ kiệt sức cả về người và của. Ngoài Shahed-136, Iran còn phát triển nhiều dòng UAV khác như Mohajer 10, cho thấy nước này đang đầu tư mạnh vào công nghệ máy bay không người lái như một phần quan trọng trong chiến lược quân sự của mình trước cuộc đối đầu với cường quốc phương Tây. Bava 373. Trong nhiều năm qua, Iran đã âm thầm xây dựng một hệ thống phòng không được xem như lá chắn thép bảo vệ bầu trời quốc gia, đó chính là Bava 373. Đây là một trong những vũ khí phòng thủ hiện đại nhất do Iran tự phát triển để đối phó với các mối đe dọa từ những cường quốc quân sự như Mỹ. Trái tim của Bava 373 là hệ thống radar cực mạnh, có thể phát hiện mục tiêu từ khoảng 450 đến 500 km. Gần như biến bầu trời thành một màn hình giám sát khổng lồ. Mọi máy bay chiến đấu, UAV hay tên lửa hành trình xuất hiện trong khu vực đều có thể bị phát hiện và theo dõi ngay lập tức. Hệ thống còn có khả năng theo dõi nhiều mục tiêu cùng lúc,
giúp Iran kiểm soát không phận ở quy mô rất lớn. Vũ khí chủ lực của tổ hợp này là tên lửa đánh tràng Sayad 4 với tầm tiêu diệt lên tới 300 km. Khi được phóng đi, những quả tên lửa này có thể lao tới mục tiêu với tốc độ cực cao, đủ sức tiêu diệt máy bay chiến đấu hiện đại, UAV, tên lửa hành trình và thậm chí là cả tên lửa đạn đạo. Không chỉ mạnh, Bava 373 còn có tính cơ động rất cao. Điều này khiến đối phương khó xác định vị trí để tấn công. Nhiều chuyên gia cho rằng Bava 373 có thể sánh ngang với hệ thống phòng không nổi tiếng S-300 của Nga, trở thành một trong những vũ khí chiến lược quan trọng nhất trong hệ thống phòng thủ của Iran. Tàu ngầm Fateh. Tàu ngầm Fateh được xem là một trong những sát thủ thầm lặng của Hải quân Iran. Tuy không phải tàu ngầm khổng lồ, chạy bằng năng lượng hạt nhân như của Mỹ, nhưng Fateh lại được thiết kế cực kỳ phù hợp với chiến trường hẹp và phức tạp như eo biển Hormuz. Tàu dài khoảng 48 m, nặng gần 600 tấn, có thể lặn sâu tới 200 đến 250 m và hoạt động liên tục khoảng 35 ngày trên biển. Nó được trang bị 4 ống phóng ngư lôi 533 mm, có thể mang ngư lôi, tên lửa chống hạm hoặc rải thủy lôi để phong tỏa tuyến hàng hải. Nếu xảy ra xung đột, vai trò của Fateh không phải là đối đầu trực tiếp với các tàu ngầm hạt nhân khổng lồ của Mỹ. Thay vào đó, nó hoạt động theo chiến thuật phục kích. Nhờ kích thước nhỏ, độ ồn thấp và khả năng hoạt động trong vùng nước nông, Fateh có thể ẩn mình gần các tuyến vận tải dầu mỡ hoặc căn cứ hải quân. Khi mục tiêu như tàu chiến hay tàu hậu cần đi qua, tàu ngầm có thể phóng ngư lôi từ khoảng cách gần rồi nhanh chóng biến mất dưới lòng biển. Tàu sân bay. Khi nói về tàu sân bay, rõ ràng Iran không thể so sánh với siêu cường như Mỹ, quốc gia sở hữu nhiều siêu tàu sân bay hạt nhân khổng lồ. Tuy nhiên, Iran cũng rất đáng gờm ở khu vực khi phát triển một hướng đi khá khác biệt. Tàu sân bay dành cho UAV Shahid Bagheri. Đây là tàu sân bay máy bay không người lái đầu tiên của Iran. Khác với tàu sân bay truyền thống mang tiêm kích, Shahid Bagheri mang theo hàng chục UAV tấn công, trực thăng và xuồng cao tốc mang tên lửa. Theo các thông tin được công bố, tàu có thể mang khoảng 60 UAV và 30 xuồng phóng tên lửa, cùng các hệ thống phòng thủ như pháo 30mm và tên lửa chống hạm. Chiến lược của Iran không phải dùng tàu sân bay để thống trị đại dương, mà là tấn công bất đối xứng. Từ tàu này, hàng loạt UAV có thể được phóng ra để trinh sát, tấn công tàu chiến hoặc gây quá tải cho hệ thống phòng không của đối phương. Nếu phóng hàng trăm UAV trong thời gian ngắn, một số chiếc gần như chắc chắn sẽ xuyên qua được hệ thống phòng thủ. Vì vậy, dù không sở hữu siêu tàu sân bay như Mỹ, Iran vẫn tạo ra một mô hình sân bay giá rẻ nhưng nguy hiểm, khiến Mỹ phải dè chừng. Đội quân bóng ma. Dù cuộc chiến giữa Iran và Mỹ, Israel chưa diễn ra trên bộ, nhưng Iran vẫn chuẩn bị cho mình những con bài cuối cùng, và con bài này cực kỳ nguy hiểm. Đó chính là đội quân bóng ma. Trong bộ trang phục ngụy trang đặc biệt, một dạng ghillie suit khiến họ trông giống như những sinh vật trong bộ phim khoa học viễn tưởng. Thậm chí nhiều người còn ví họ giống nhân vật Chewbacca trong loạt phim Star Wars. Những bộ đồ này được làm từ nhiều lớp sợi và vật liệu tự nhiên, giúp binh sĩ hòa lẫn hoàn toàn với môi trường xung quanh như cỏ, bụi cây hoặc đất đá. Khi nằm phục kích, họ gần như biến mất khỏi tầm nhìn của đối phương, kể cả khi sử dụng ống nhòm hay thiết bị quan sát thông thường. Chính vì vậy, các tay bắn tỉa trong lực lượng này có thể ẩn mình hàng giờ, thậm chí hàng ngày, chờ thời cơ để tấn công mục tiêu. Dù trông có vẻ kỳ lạ với bộ đồ người rừng, lực lượng bắn tỉa ngụy trang của Iran lại được xem là một phần trong chiến thuật tác chiến bí mật và phục kích, và là một lực lượng đáng gờm đối với bất kỳ kẻ thù nào. Theo bạn, vũ khí nào của Iran là khủng và đáng sợ nhất? Comment câu trả lời của bạn bên dưới phần bình luận nhé! Xin chào và hẹn gặp lại!